Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Tết Hàng Thực sắp đến, mùng 3 tháng 3 âm lịch thì hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh trôi. Nguyên liệu để làm bánh trôi này rất là đơn giản, chỉ bao gồm bột nếp và đường. Thì bột nếp Diễm sẽ chia sẻ cái cách nhồi bột làm sao mình không cần phải dùng nước sôi hay là nước ấm mà nó vẫn rất là mềm dẻo, dễ tạo hình. Thì cách làm như thế nào? Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh trôi cho Tết Hàng Thực này với Diễm nha. Đối với bột nếp nếu mà mình để nguội hoặc là mình để mà không có ngâm trong nước cái vỏ nó sẽ bị cứng. Vì vậy Diễm cho thêm khoai tây vào, giúp cho cái bánh này khi mà mình để nguội hoặc là để sang ngày nó vẫn rất là mềm dẻo. Thì khoai tây tùy mình có thể mang đi luộc hoặc là hấp đều được. Diễm thì Diễm luộc ha. Khi nước bắt đầu sôi thì mình tính khoảng thời gian 15 cho tới 20 phút là khoai tây nó chín. Mình nên kiểm tra khoai tây nha. Mình xiên thử cái chiếc đũa vào đó, mình thấy xiên qua dễ dàng là mình vớt ra khỏi nước luộc được. Mình cũng có thể thay bằng khoai lang, nhưng mà Diễm thấy khoai tây cái vị nó trung tính hơn, mình ăn mình không có nghe cái mùi khoai lắm. Khoai sau khi luộc chín thì mình lột vỏ ra, và để làm cái bột màu trắng thì mình cần là 30g nha. Mình nên cân cho nó chính xác. Diễm cho thêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Và để cho cái vỏ bánh nó có cái vị hơn thì mình thêm 8g đường, tùy mình nha, nếu mà mình không thích thì mình không cho cũng được. Diễm cho thêm 10g dầu ăn để cho cái vỏ bột khi mình để nguội nó cũng mềm. Tiếp theo là 80g nước ở nhiệt độ phòng, tức là nước không nóng cũng không lạnh. Bây giờ mình sẽ mang cái hỗn hợp này mình xay cho thật là nhuyễn ha. Diễm dùng cái máy xay cầm tay, mình có thể dùng máy xay sinh tố mình xay vẫn được. Với cái cách xay này thì mình không cần phải dùng nước sôi để mình cho vào trong bột nếp. Hỗn hợp chất lỏng này nó có một cái độ sánh mịn, vì vậy khi mà mình cho vào bột nếp nó kết dính rất là tốt luôn. Bột nếp thì mình cần 120g nha. Cái cách đo bằng cốc thì Diễm ghi ở phần miêu tả video. Diễm dùng bột nếp hiệu của Thái Lan, mình dùng hiệu nào cũng được ha, quan trọng là bột nếp nguyên chất. Mình cho hết cái hỗn hợp chất lỏng này vào trong bột luôn, và mình sẽ dùng tay đó, mình khuấy thêm một chiều cho cái chất lỏng nó thấm vào bột. Nhồi bột cách này thì rất là nhanh luôn. Và Diễm lưu ý là mình nhồi với cái lượng nước mà Diễm chia sẻ. Sau khi mà mình thấy bột nó đã hút hết nước rồi, mà nếu mà mình cầm cái khối bột lên chắc quá thì mình có thể thêm tí xíu nước vào. Nhưng mà Diễm lưu ý là đừng có để cho bột nó quá mềm, thì cái viên bánh khi mà mình luộc xong nó không có tròn đẹp. Bột nhồi nhanh lắm ha. Mình nhồi cho bột đều là được. Sau đó mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm mình bọc bột kín lại, để sang một bên. Bây giờ mình đi chuẩn bị phần bột màu vàng. Bột màu vàng thì Diễm cũng cân ra đây là 30g khoai tây đã nấu chín, 1/5 muỗng cà phê muối, 8g đường. Dầu ăn thì mình cũng dùng 10g luôn. Nước thì mình cũng dùng 80g, nước ở nhiệt độ phòng, không nóng cũng không lạnh. Và để tạo màu vàng cho vỏ bột thì Diễm sử dụng bột nghệ ha. Bột nghệ này cái màu rất là đẹp. Hoặc là mình cũng có thể sử dụng saffron, cũng cho ra màu vàng rất là đẹp. Diễm đông ra 1/3 muỗng cà phê bột nghệ ha. Như đây là đủ lên cái màu vàng đẹp rồi. Và để khử cái mùi đó, Diễm cho thêm 1/3 muỗng cà phê tinh chất vani, giúp cho cái vỏ bánh này nó rất là thơm. Mình cũng mang cái hỗn hợp này mình xay cho thật là nhuyễn nha. Phải xay nhuyễn thì nó mới tạo thành cái hỗn hợp sánh mịn và sệt đó. Mình cũng cân ra 120g bột nếp và mình cho hết cái hỗn hợp chất lỏng này vào. Rồi mình cũng nhồi luôn nha. Mình nhồi quan trọng là mình thấy cái bột nó tạo thành khối và nó mướt, nó mịn là được. Thời gian rất là nhanh. Diễm thấy cái cách nhồi bột này tiện lắm luôn, và bột nó mềm dẻo ngon. Sau khi nhồi xong mình cũng cho vào cái màng bọc thực phẩm và mình bọc kín lại, để sang một bên. Bây giờ mình chuẩn bị bột màu xanh. Màu xanh thì mình cần lá dứa ha. Diễm có 3 cái, Diễm rửa cho thật là sạch. Thì 3 cái lá này Diễm cân được khoảng 15g. Mình cắt nhỏ lá dứa nha, như vậy giúp cái máy nó xay được dễ dàng hơn. Mình cho vào 90ml nước lạnh ha. Rồi mình cũng xay cho thật là nhuyễn luôn. Diễm thấy cái máy xay cầm tay này rất là tiện, vậy vì nó xay được cái số lượng ít và nhuyễn lắm. Sau khi xay xong thì mình đổ ra một cái rây và mình vắt cho ráo.
là mình được khoảng 90 ml nước lá dứa rất là đậm đặc luôn. Diễm cũng cân ra 30g khoai tây đã nấu chín ha. Rồi mình cho 1/5 muỗng cà phê muối, 8g đường và 10g dầu ăn vào luôn. Sau đó mình cân ra 80g cái nước lá dứa hồi nãy mình vừa dắt đó. Rồi mình cũng mang cái hỗn hợp này mình xay cho thật là nhuyễn. Sau khi xay xong á, thì mình cân 120g bột nếp á, và mình cho cái hỗn hợp lá dứa này vào mình nhồi. Bánh trôi truyền thống thì thực ra chỉ màu trắng thôi, nhưng mà để cho hấp dẫn và tăng thêm cái hương vị thì mình sử dụng thêm những cái nguyên liệu khác. Sau khi nhồi bột xong thì mình để cho bột nghỉ 30 phút là mình có thể mang mình đi bắt bánh được. Nhưng bánh này là một cái viên đường và phải là đường phên, nhưng mà Diễm không có thì Diễm sử dụng đường thốt nốt. Đường mình sẽ cắt ra thành từng cái viên nhỏ như vậy, mỗi viên Diễm cân nó khoảng 1 cho tới 2 gram á. Thì đường thốt nốt bên đây nhiều khi nó rất là cứng, vì vậy cắt khó lắm ha. Mình nên mua cái đường mới á, thì cắt nó sẽ dễ dàng hơn. Mình cứ cắt một cái viên vừa, chắc khoảng cỡ bằng một hạt đậu phộng to là được. Cái đường này thì nó ngọt, vì vậy Diễm thấy mình cho như vậy là vừa. Nếu mà mình cho cái viên đường to quá, mình bắt cái bánh thì nó dễ bị nứt khi mình luộc, và ngọt quá cũng ăn dễ ngán. Với mỗi lượng bột cho mỗi màu á, thì mình làm được 12 viên, thì tùy mình thích viên nhỏ hay viên lớn ha. Diễm thấy mình làm mỗi viên 20g á, thì nó vừa. Mình sẽ do cái viên bột cho thiệt là tròn luôn nha, lưu ý là thiệt là tròn và mịn như vậy. Rồi mình lấy cái viên đường á, mình cho vào ngay giữa, mình ấn xuống, rồi mình túm bột lại, và mình xe cái viên bột này cho nó thiệt là tròn và mướt luôn nha. Như vậy thì cái viên bánh khi mà mình luộc xong nó mới tròn đẹp và nó bóng nữa. Và Diễm lưu ý là mình cứ vo 12 viên xong là mình mang mình đi luộc. Mình đừng có đợi lâu quá, đường nó sẽ chảy, nó làm cho nứt bột ra, khi mà mình luộc cái bánh không được đẹp. Mình chuẩn bị một cái thau nước sạch ha, nước đun sôi để nguội ở đây để mình luộc bánh xong mình vớt ra. Nước thật là sôi á, mình mới cho cái viên bánh vào, và mình nên đảo tí xíu như vậy, tránh cho viên bánh nó bị dính ở dưới cái đáy nồi thì nó dễ bị nứt đó. Mình cho hết 12 viên vào trong cái nồi nước luộc luôn ha. Lúc này mình nên để lửa cao tí xíu cho nước nó sôi như vậy, để cái bên ngoài nó chín được nhanh. Thỉnh thoảng mình sẽ đảo nhẹ, tránh cho cái viên bánh nó bị dính ở dưới cái đáy nồi. Và khi mà mình thấy cái viên bánh nó đã nổi lên trên mặt nước, như vậy là bột nó đã chín. Nhưng mà mình đừng có vớt ra liền ha. Bây giờ mình hạ xuống cái lửa làm sao giữ cho nước nó sôi nhẹ, và mình sẽ luộc thêm từ 8 cho tới 10 phút nữa, giúp cho cái viên đường ở bên trong nó chảy ra. Như vậy thì ăn cái bánh nó rất là ngon. Đó, Diễm cứ để cái nước nó sôi nhẹ như vậy, thỉnh thoảng mình đảo nhẹ tay. Cái này là Diễm đã luộc được 10 phút thì mình vớt ra và mình cho liền vào trong cái thau nước lạnh ha. Với cái công thức bột này mình cũng có thể áp dụng để mình làm chè trôi nước mà mình tạo hình thành những cái bông hoa cũng đẹp lắm luôn. Mình sẽ vớt ra nước như vậy, mình để khoảng 5 phút thì mình vớt bánh ra dĩa được nha. Bánh trôi này lúc mà mình vừa vớt ra khỏi thau nước thì nó chưa có bóng. Mình để khoảng cỡ chừng 5 tới 10 phút thì nó sẽ se lại, nó bóng, nó căng, nó đẹp hơn. Nhưng mà vừa vớt ra thì mình sẽ lấy một cái muỗng đó, mình ịnh lên bánh như vậy. Rồi mình cho cái muỗng này vào trong mè đã rang vàng, để bây giờ mình thấm mè lên trên mặt bánh. Như vậy thì sẽ rất là đều đẹp và dễ dàng ha. Ăn có miếng mè cũng giúp cho cái bánh nó thơm, nó hấp dẫn hơn. Vậy là mình đã làm xong bánh trôi rồi. Bánh trôi này làm rất là đơn giản và nhanh, nhưng mà khi ăn thì Diễm thấy cũng rất là ngon. Để Diễm quay gần một cái viên bánh cho mình xem. Tròn đẹp ha, và mình bóp thử mình thấy nó mềm. Bánh này thì mình nên cầm có bao tay, hoặc là khi ăn thì mình dùng nĩa ha, tại vì cầm tay không thì nó hơi dính. Bánh đạt là khi mà mình cắn ra bên trong cái đường nó chảy ra như là mật vậy đó. Diễm thì Diễm chưa có thử với đường phên, Diễm nghĩ đường phên rất là ngon, và Diễm tìm hiểu thông tin thì thấy đường phên nó cũng bổ dưỡng nữa. Nếu mà mình có thì mình nên dùng đường phên nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những cái bánh trôi thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.